Ta nói đại tiểu thư, sao lại là ngươi nữa? Còn chưa xong nữa sao? Ta xem ngươi chạy đi đâu. Ra ngươi đúng là một con cáo già, lại giấu ngươi ở Na Lan Quốc, cái nơi khỉ ho có gáy này. Ngươi có biết ta vì tìm ngươi tốn không ít công sức không? Nàng là do ngươi làm bị thương. Một tên phế vật không thể tu luyện mà thôi. Sao nào? Chuyện của Gia, ngươi cũng muốn quản sao? Ngươi hạ độc gì với ta? Ngươi nghĩ sao? Súc sinh. Đợi Gia ta điều tra ra ngươi là ai, ngươi nhất định sẽ cho cả nhà ngươi bồi táng. Vậy ngươi phải sống mà trở về mới được. Hôm nay lão tử sẽ thu linh thể của ngươi, rồi để tên phế vật này biến mất. Chuyện hôm nay sẽ không ai biết. Sau này lão tử sẽ dùng tiên thiên linh thể của ngươi, thông qua âm dương dung tu, nhất định có thể đạt đến cảnh giới trong truyền thuyết. Đến lúc đó cả Vân Khê đại lục đều là của ta. Ta nhất định sẽ không để ngươi được như ý. Đàn ông con trai lại đi bắt nạt một người phụ nữ, thật đúng là không bằng cầm thú. Diệp Huyền, cứu ta. Nói gì vậy? Giúp đỡ lẫn nhau. Tiểu tử, trách là trách ngươi không biết nhìn, thấy những gì không nên thấy. Ngươi tự kết liễu đi, kẻo làm bẩn tay lão tử. Trùng hợp thay, ta lại thích lo chuyện bao đồng, nhất là với loại súc sinh như ngươi. Chán sống rồi. Người rốt cuộc là ai? Người có thể khiến người biến mất. Người cứ chờ đấy. Đại tiểu thư, người nhất định không được xảy ra chuyện gì. Ta muốn từ trên người ngươi moi chút tài nguyên tu luyện. Không, ta muốn mượn một chút tài nguyên từ trên người ngươi tu luyện. Nóng. Ngươi đây là sao lại đến nữa rồi? Cứu tôi. Cái này làm sao cứu đây? Không được, nàng ta trúng độc, nếu không kịp thời âm dương điều hòa, nhất định sẽ mất mạng. Chọn cứu, thưởng thần kỹ kim thương bất đảo. Chọn không cứu, bạo phát mà mất mạng. Cái này ta còn có lựa chọn sao? Ta đã có một lần với nàng rồi. Lần này tuyệt đối không thể thừa dịp người ta gặp nạn. Thử thách vượt qua. Hệ thống quái quỷ gì đây? Lấy sắc đẹp ra dụ dỗ. Quả nhiên giang hồ hiểm ác. Mở khóa thần cấp luyện đan thuật. Thần cấp luyện đan thuật. Trúng mánh rồi. Mặc tiểu thư, xin lỗi. Cứ lấy ngươi ra luyện tay trước vậy. Thật là phiền phức. Ta làm vậy là để cứu ngươi, hy vọng ngươi tỉnh lại sẽ chịu trách nhiệm với ta. Chán sống rồi, còn dám sàm sỡ bổn tiểu thư. Ta không có sàm sỡ ngươi, ta đang cứu ngươi. Cứu ta. Mỹ nữ, đêm khuya tĩnh mịch, xuân tiêu một khắc giá ngàn vàng. Buông tay. Ngươi nói ngươi cứu ta, ngươi một kẻ đan điền bị phế, ngươi lấy gì mà cứu ta? Lần trước ta đã cảm thấy không đúng, bây giờ ngươi hãy giải thích rõ ràng cho ta, là ta cứu ngươi. Vốn tưởng ngươi là bậc chính nhân quân tử, nào ngờ ngươi chỉ là một kẻ tiểu nhân hèn hạ, thừa cơ hội lúc người ta gặp khó khăn. Quả nhiên đã giải được, quả thật là hắn làm. Viên thuốc mà ngươi uống là tự tay ta luyện chế cho ngươi. Thôi đi, ta trúng phải Cửu Dương Tình đan. Giải độc đan là thất phẩm đan dược, giá trị ngàn vàng. Ta thấy ngươi đan điền vỡ nát, ngay cả phàm nhân cũng không bằng, ngươi còn tự tay chế. Ngươi dẫn mặt ta đấy sao? Đúng là không phân biệt tốt xấu. Đứng lại, ta cho ngươi đi sao? Ngươi còn chưa xong sao? Ta mặc kệ. Ai biết ngươi cho ta ăn cái gì?
Đợi đến khi tỉ thí kết thúc, ngươi theo ta về Mạc Gia. Chỉ cần Gia Gia ta xác nhận ta không sao, ngươi sẽ được tự do. Đồ thần kinh. Đợi tỉ thí kết thúc, ngươi đừng hòng chạy. Thần kỳ. Quá thần kỳ. Trưởng môn Mạc Gia, Mạc Tử Cao. Không chỉ thân thể con không có vấn đề, mà ngay cả ám thương trước đó cũng hoàn toàn bị loại bỏ. Ông nội, ông chắc chứ? Ở Vân Khê Đại Lục này, e rằng chỉ có con mới dám nghi ngờ lão già này thôi. Sao nào, ta không lừa cô chứ? Tạm tin là ngươi cứu ta. Chó cắn Lã Động Tân. Ngươi mắng ai là chó đấy? Trước đây ta đã nghe ngươi nói một lần rồi. Đây không phải lời mắng người, đây là một câu tục ngữ. Thôi đi, nói ngươi cũng không hiểu. Bây giờ ngươi đã khỏe rồi, ta có thể đi được chưa? Người đàn ông này là sao vậy? Bản tiểu thư bình thường ra ngoài đều là tiêu điểm, hình như trong mắt người đàn ông này ta rất đáng ghét. Ngươi vội đi vậy sao? Chẳng lẽ ngươi luyến tiếc? Ai luyến tiếc ngươi? Ngươi, ta không muốn nhìn thấy ngươi nữa. Không moi được chút tài nguyên tu luyện, cứ thế này mà đi thì thiệt thòi quá. Quả nhiên, bọn đàn ông các ngươi đều cùng một ruột. Ta thấy ngươi và đám đàn ông thối tha đó cũng chẳng khác gì nhau. Mặc lão gia, ta đã cứu tiểu thư nhà các người, Mặc ra các người không có chút thành ý nào sao? Tiểu tử thú vị này. Mặc ra ta nói lời giữ lời. Thanh Ti, chuẩn bị cho hắn một gian phòng, rồi chuẩn bị thêm cho hắn ít quần áo để thay. Từ hôm nay trở đi, ngươi cứ ở lại Mặc gia ta. Muốn ở bao lâu thì ở. Giờ thì hài lòng chưa? Gia Gia, sao lại để hắn ở lại Mặc gia chúng ta? Mặc lão gia, sao ông biết ta tên Diệp Huyền? Đừng căng thẳng, nếu ta muốn hại ngươi, không cần bất kỳ thủ đoạn nào. Cửu phẩm đỉnh phong, bán bộ thần cảnh. Ngươi yên tâm, ở nhà ta sẽ không có ai quấy rầy ngươi tu luyện. Diệp Huyền, ta tin tưởng nhân phẩm của ngươi, cũng tin ngươi không phải là phế vật như mọi người nói. Hãy chăm sóc Thanh Ti giúp ta. Mặc lão gia này sao cái gì cũng biết vậy? Thôi kệ, cứ ở lại trước đã rồi tính. Còn ngây ra đó làm gì? Mau chuẩn bị chỗ tắm rửa và nghỉ ngơi cho bổn thiếu gia. Ngươi cái gì mà ngươi? Lời ông ngươi cũng không nghe. Sớm muộn gì cũng có ngày ngươi đẹp mặt. Tỷ thí võ thuật Na Lan Quốc. Chỉ Nhi muội muội, ta nghe nói Na Lan Quốc trước đây có một thiếu niên thiên tài tên là Diệp Huyền, bây giờ đã biến thành phế vật rồi. Có chuyện này thật không? Đan sư Minh Phong. Trưởng môn, có nghe thấy tiếng chó sủa không? Mắng ai đó? Ai sủa thì ta mắng kẻ đó thôi. Minh huynh, chẳng lẽ huynh định quy chụp mọi chuyện sao? Phế vật, ngươi có biết đắc tội một ngũ phẩm đan sư thì hậu quả ra sao? Không biết. Nhưng mà nếu ngươi không quản được cái miệng của mình thì ta không ngại xé rách nó ra. Tên phế vật như ngươi còn dám ngông cuồng như vậy, hôm nay lão tử sẽ cho ngươi biến mất khỏi thế gian này. Không được vô lễ. Mau đứng dậy đi, quân thượng sắp đến rồi. Bái kiến quân thượng. Cút ra cho lão tử, để sau này rồi tính sổ với ngươi. Bái kiến quân thượng. Diệp Huyền, gặp quân thượng sao ngươi không hành lễ? Đây là Thăng Long ấn được ngự ban. Quân thượng từng nói
Người mang ấn có thể miễn mọi tục lễ. Các ngươi nghĩ ta còn cần hành lễ sao? Thôi được rồi. Lần này miễn cho Diệp Huyền mọi tục lễ. Qua hôm sau, ấn của hắn sẽ bị hủy bỏ. Quân thượng đáng ghét, đúng là qua cầu rút ván. Hôm nay, các đại tông môn tụ hội tại đây, chỉ để phô diễn tài năng. Đây lại là Long Minh đỉnh trăm năm mới thấy. Đan Tông, Đan Thanh Tân. Đỉnh này 9 tiếng là tuyệt đỉnh. Chỉ cần các vị thiên tài truyền linh lực vào đỉnh này là có thể đo được tư chất. Ai lên trước? Quân thượng. Vãn bối xin mạo muội thử trước. Múa rìu qua mắt thợ rồi. Lòng ngầm ngũ minh, tinh thần lực thật đáng sợ. Đúng vậy, chỉ xét riêng về tinh thần lực, đám lão già chúng ta, Ngũ Kỳ Môn, e rằng cũng không phải đối thủ của hắn. Quân thượng năm đó, Triệu Công Đạo, cũng chỉ là ngũ minh. Đúng vậy, không chỉ vậy, tên này còn là đan sư. Thành tựu sau này chắc chắn sẽ vượt qua quân thượng. Quả nhiên là anh hùng xuất thiếu niên. Mau đến bên cạnh bổn vương, tiếp tục thử nghiệm. Xem ra sẽ không còn thiên tài nào xuất hiện nữa. Cái gì? Lại xuất hiện một Long Ngâm ngũ minh. Thiên phú của Mộ Dung Chỉ lại chỉ đứng sau Minh Phong. Khó trách hai người lại thành đôi. Nhưng mà Mộ Dung Chỉ không phải là vị hôn thê của Diệp Huyền sao? Diệp Huyền, các thiên tài đều đã thử nghiệm xong rồi. Chẳng lẽ Thần Vũ Tông các ngươi đến đây để xem kịch sao? Chó không chê nhà nghèo. Ngươi cũng thật quan tâm đến chủ tử của mình đấy, phế vật. Hiện tại đan điền của ngươi đã phế, chỉ có thể mạnh miệng thôi. Phế vật vẫn là phế vật. Không chỉ không có thiên phú, mà còn bị Long Minh đỉnh khí thế cường đại phản phệ. Quả nhiên là không có kỳ tích. Thiên tài biến thành phế vật, thật là một vở kịch hay. Thôi được rồi, vở kịch này kết thúc được rồi đấy. Khai tiệc. Quân thượng, nhân ngày lành tháng tốt này, tiểu nữ có một việc muốn cầu xin. Cứ nói đừng ngại. Diệp Huyền vốn là thiên tài, nay đã trở thành phế nhân. Khoảng thời gian đó ăn chơi trác táng, chẳng có chút thành tựu nào. Tiểu nữ xin được từ hôn và tìm một vị luyện đan sư thiên tài, Minh Phong liên hôn. Mong quân thượng tuyên cáo thiên hạ. Mộ Dung cô nương, hôn nhân nào phải trò đùa? Ngươi ở nơi công cộng thế này mà dám đòi từ hôn, chẳng phải là quá coi thường Thần Vũ Tông ta sao? Mộ Dung Chỉ, ta có một việc muốn hỏi ngươi. Việc từ hôn này là ý của chính ngươi hay là bị người khác đe dọa? Đương nhiên là ý của ta. Ta đối xử với ngươi không tệ, vẫn chưa truy cứu tội phản bội của ngươi, ngươi lại dễ dàng nói ra hai chữ từ hôn. Diệp Huyền, lúc trước ta coi trọng thiên phú của ngươi, ngươi lại ưng ý sắc đẹp của ta. Mỗi người đều lấy những thứ mình cần thôi. Nếu không, chỉ dựa vào một đứa mồ côi cha mẹ như ngươi cũng xứng với đại tiểu thư ta sao? Mỗi một người đều lấy những thứ mình cần. Ta không xứng với ngươi. Đúng vậy, ngươi lúc trước còn miễn cưỡng được, còn bây giờ thì ngay cả sách giày cho ta cũng không xứng. Diệp Huyền, cho dù ngươi còn thực lực như trước, hôm nay ta vẫn sẽ chọn từ hôn với ngươi. Từ xưa đến nay trong giới đan đạo, thành tựu của hắn sau này, cho dù là ngươi lúc đó cũng chỉ có thể ngưỡng mộ. Mộ Dung Chỉ, người bắt nạt người quá đáng. Người nói từ hôn là từ hôn, ở Vân Khê Đại Lục ai mà không biết bị từ hôn là một chuyện cực kỳ nhục nhã. Vạn Hoa Tông ta tự khắc sẽ bồi thường cho các ngươi. Bồi thường? Cái thứ bồi thường rác rưởi đó của ngươi so với những gì ta cho ngươi năm xưa còn không bằng phân. Diệp Huyền, ngươi bây giờ chỉ là phế vật. Bọn ta nguyện ý bồi thường cho ngươi một chút, chỉ là không muốn bị người ngoài nói ra nói vào thôi. Ngươi đừng được voi đòi tiên. Hôm nay xin quân thượng soạn chiếu tuyên cáo thiên hạ, ngươi bị ta từ hôn là ta đã nể mặt ngươi rồi đấy. Nếu không ta đánh lên Thần Vũ Tông để từ hôn.
thì các ngươi sẽ bị muôn đời bêu danh. Được, ta đồng ý từ hôn. Cái gì? Nhưng trước khi từ hôn, ta muốn ngươi trả lại những thứ mà ta đã tặng cho ngươi, y nguyên không thiếu một thứ. Sao nào? Không lấy ra được sao? Mộ Dung Chỉ, người nhất định sẽ hối hận. Đây chẳng lẽ là Long Minh Cửu Hưởng trong truyền thuyết sao? Diệp Huyền lại sở hữu chí tôn thiên phú. Không thể nào. Ta lấy trời đất làm chứng, ban cho ngươi một phong hưu thư, mong mọi người trong thiên hạ đều biết. Hôm nay ta từ Mộ Dung Chỉ ngươi. Ngươi là cái thá gì mà dám tử ta? Từ ngươi thì đã sao? Nói chuyện kiểu vong ân bội nghĩa một cách đường hoàng như vậy, bản tiểu thư vẫn là lần đầu tiên thấy. Hiệp nữ, mau cất kiếm đi, ta tự có biện pháp. Diệp Huyền, ngươi không chỉ tự mình phế, còn phải nhờ nữ nhân giúp đỡ. Ngươi có tư cách gì bỏ Chỉ Nhi? Ngươi căn bản không xứng làm nam nhân. Hiệp nữ, ta đã nói rồi, ta tự có biện pháp. Mau cất kiếm đi. Chỉ dựa vào ngươi còn muốn dùng đạo đức trói buộc ta. Ta 18 tuổi thăng lên thất phẩm, 1 năm trước ta thăng lên cửu phẩm, diệt ma tổ. Trong khoảng thời gian này, ta chưa từng ghét bỏ tư chất tầm thường của nàng. Giờ đổi lại hai người cấu kết với nhau. Ta không xứng làm nam nhân, ngươi xứng sao? Đan điền của ngươi đã phế, lấy gì mà so với ta? Cái tư tưởng ô uế này của ngươi, đồ đạo đức giả, một ngày đi 3 lần Di Xuân Viện cũng xứng so với ta. Ngươi làm sao biết? Ngươi mới đi Di Xuân Viện, đừng có ngậm máu phun người. Quân thượng, ngươi phải làm chủ cho ta và Chỉ Nhi. Diệp Huyền, vừa rồi Long Minh đỉnh thử luyện, ngươi còn có chí tôn thiên phú. Ngươi đích thực là người được trời ưu ái. Nhưng mà hiện tại đan điền ngươi vỡ vụn, là một phế vật không thể tu luyện. Đây cũng là sự thật. Ngươi không thể liên lụy cả đời Mộ Dung Chỉ cô nương. Như vậy đi, hai vị mỗi người lui một bước. Mộ Dung Chỉ không từ hôn, tờ hưu thư ngươi vừa viết coi như bỏ. Như vậy cũng giữ đủ thể diện cho hai vị. Thế nào? Nữ nhân thiển cận, ngươi sẽ hối hận. Rời khỏi ngươi chọn Minh Phong mới là chuyện ta không hối hận nhất. Ngươi nói hắn là phế vật. Được thôi, 3 ngày sau cuộc thi tông môn, nếu ngươi thắng hắn, vậy ngươi đến cửa từ hôn. Nếu hắn thắng ngươi, vậy thì dâng lên một tờ hưu thư. Dám không? Ngươi lại là cái thứ gì? Ngươi dám ra lệnh cho bản tiểu thư, ta ra lệnh cho ngươi. Ngươi cũng quá đề cao bản thân rồi. Ngươi nghĩ sao? Tất cả nghe theo Mặc cô nương an bài. Người này lai lịch thế nào? Quân thượng khẩn trương vậy, ta làm sao biết? Mọi người về nghỉ ngơi đi. Hy vọng lớp trẻ 3 ngày sau tông môn đại hội có thể tỏa sáng rực rỡ. Lần này coi như trả ngươi ân tình. Ta cũng có nhờ ngươi giúp đâu. Ngươi cứ chờ đấy. Diệp Huyền, ngươi bây giờ đã không xứng với tiểu thư Mộ Dung Chỉ của nhà ta nữa. Ta hôm nay đến đây chính là đến giúp tiểu thư từ hôn. Ta còn chưa truy cứu tội phản bội của nàng. Nàng còn mặt mũi sai ngươi đến từ hôn sao? Kêu nàng tự mình đến đây mà nói, đừng hòng làm nhục tiểu thư nhà ta. Làm nhục? Ta đối với nàng có ân tái sinh. Mộ Dung Chỉ đã làm gì cho ta? Nàng ta không những không biết ơn ta, mà khi ma tộc xâm phạm, nàng ta lại phản bội ta. Nàng ta không xứng để đích thân ta làm nhục. Hỗn láo, tránh ra. Kẻ nào dám xông vào Thần Vũ Tông ta, hay cho một Thần Vũ Tông thiên tài biến thành phế vật, còn dám ngông cuồng như vậy,
Hy vọng vài ngày nữa, các người tham gia Yến Vũ Đại hội của Na Lan Quốc đều có thể sống sót trở về. Không phân biệt tôn ti. Thôi được rồi, ngươi ngồi đi. Trước đây các tông môn đều bị uy danh thiên tài của ngươi đè nén đến không ngóc đầu lên được. E rằng lần này chúng ta thật sự sẽ bị mọi người nhắm vào. Hơn nữa Mộ Dung Chỉ dám tìm người đến từ hôn, chắc chắn là đã có chỗ dựa mới, nên mới dám hãm hại đệ tử của ta. Yến Vũ Đại hội Na Lan Quốc lần này, ta quyết định không tham gia nữa. Kích hoạt nhiệm vụ ngẫu nhiên, kính xin ký chủ lập tức tham gia Yến Vũ Đại hội Na Lan Quốc và giành được vị trí quán quân. Không tham gia được không? Không được. Ta choáng váng quá, sao ngươi lại ra từ đây? Ta đâu có nói, ta chỉ có thể ở trong này. Không tham gia, ngươi sẽ bị hệ thống lập tức tiêu diệt. Ta không chỉ muốn tham gia, mà ta còn muốn toàn thắng. Thôi được, nếu ngươi đã có quyết tâm như vậy, ta sao có thể không có can đảm rút kiếm chứ? Mộ Dung Chỉ, ngươi cứ đợi đấy. Ta muốn tự mình xem món nợ này ngươi có trả nổi hay không. Quân thượng, những người không phận sự đã được lui ra, tỷ võ có thể bắt đầu. Quân thượng, quân thượng, bắt đầu tuyên bố. Chư vị, dựa theo số đã rút thăm ngày hôm qua, lần lượt lên đài. Người thắng sẽ tiếp tục ở trên đài nhận lời khiêu chiến. Những người khác cũng có thể tùy lúc lên đài khiêu chiến. Bắt đầu tỉ thí. Ai mà may mắn thế nhỉ? Để ta rút được số 1. Đệ tử Tinh Tông Tinh Đồng. Diệp Huyền, hay là bỏ cuộc đi. Bỏ cuộc. Trưởng môn, trò hay mới chỉ bắt đầu. Hôm nay ta sẽ cho Thất Đại Tông các ngươi được mở mang tầm mắt. Thiên tài từng làm chấn động cả đại lục, rốt cuộc lợi hại đến mức nào? Diệp Huyền, tỷ võ không phải trò đùa. Ngươi bây giờ đan điền đã phế, làm loạn sẽ mất mạng đấy. Diệp Huyền, đừng làm loạn nữa. Trưởng môn, tin tưởng ta. Ta không muốn ngươi xảy ra chuyện. Tiểu tử, ta nhường ngươi một chiêu. Khôi hài, ta cần ngươi nhường sao? Nhanh quá. Ngươi đánh lén. Nhiều lời, ta phải lấy mạng ngươi. Diệp Huyền, tuyệt đối đừng để sương mù của hắn chạm vào. Không thể nào. Ngay cả thân thể phàm tục như ta, ngươi cũng đánh không lại. Ngươi cũng chỉ có vậy. Chán sống rồi. Diệp Huyền, ngươi thật to gan. Ngươi đã thắng trận, tại sao còn ra tay độc ác như vậy? Nếu không phải thực lực ta khá, vừa rồi ta đã mất mạng rồi. Hôm nay chỉ là cho các ngươi một bài học. Quân thượng, tên này tâm địa xấu xa, xin ngài làm chủ cho chúng tôi. Thằng nhóc này là thiên tài đấy. Đan điền bị hủy mà vẫn có sức mạnh như vậy. Tinh Đồng chưa bị thương đến chỗ hiểm,
Tiếp tục tỉ thí. Trưởng tử Khuê Gia Khuê Sơn. Diệp Huyền, ta lấy mạng ngươi như lấy mạng chó. Né cái gì? Chẳng lẽ không dám đối đầu trực diện với ta sao? Kẻ lỗ mãng hữu dũng vô mưu. Có thời gian thì bổ não nhiều vào. Chán sống rồi. Quân thượng, người còn nhớ có một thức cước pháp từ trên trời giáng xuống không? Chẳng lẽ là đại cước ấn thất truyền đã lâu? Đại cước ấn. Diệp Huyền. Đại cước ấn. Tới ta rồi. Cái gì? Dám động vào đại cước ấn của ta? Chán sống rồi. Ngươi chỉ có chút lực đạo này, còn chưa đủ ta gãy ngứa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Giáp ngoài có cứng, cũng không bảo vệ được nội tạng của ngươi. Thì ra ngươi chỉ có chút chiêu này. Bạo. Diệp Huyền, rốt cuộc ngươi còn bao nhiêu bí mật mà ta không biết? Người tiếp theo. Điều này sao có thể? Hắn rõ ràng tự phế đan điền. Chỉ nhi, hắn tự phế đan điền, không thể tu luyện đã là sự thật. Nhưng hiện tại thân thể hắn mạnh mẽ và cường tráng, hưởng lợi từ việc tu luyện tích lũy trước đó. Ta qua đó đánh với hắn, để hắn tỉnh táo lại. Diệp Huyền, hôm nay ta sẽ cho người biết, chúng ta, ai mới là vương giả của thời đại này. Lục phẩm sơ kỳ. Luyện đan sư này quả thật lợi hại. Linh đan này nếu đan tông mỗi người một viên, ai có thể chống lại? Hắn dựa vào ngoại lực để tăng tu vi, đây là vi phạm quy tắc. Minh Phong tu cả đan và võ, sao lại vi phạm quy tắc? Các ngươi, trưởng môn yên tâm. Diệp Huyền, ngươi còn tưởng mình là thiên tài thiếu niên, áp chế mọi người như năm xưa sao? Bởi vì ngươi mà tất cả vinh quang của ta, mọi người đều làm như không thấy. Ta hận. Bởi vì ngươi, ta chỉ có thể tìm phương pháp khác, tái tạo cơ thể, nghiên cứu sâu về đan đạo. Ta khổ, vẫn là bởi vì ngươi. Tất cả những gì ta thích bị ngươi lần lượt cướp đoạt. Ta oán. Hôm nay ta muốn cho tất cả mọi người biết, Diệp Huyền ngươi không bằng Minh Phong ta. Thì ra ta làm ngươi tổn thương sâu sắc đến vậy. Nếu hôm nay ngươi muốn nổi bật ở đây, e là ngươi tìm nhầm người rồi. Để ta xem ngươi còn cứng miệng đến khi nào. Thật lợi hại. Minh Phong đan võ song tu, không ngờ thực lực bản thân lại khủng bố như vậy. Thế hệ trẻ, người đứng đầu không ai khác ngoài hắn ta. Khoan đã. Diệp Huyền, từ thiên tài rơi xuống đáy vực. Ngươi nhìn ngươi bây giờ, ngay cả tài nguyên tu luyện cũng không có sao. Ngươi thật sự sống còn không bằng một con chó. Cái gì? Hắn lại mang thứ này theo tỷ võ. Điêu trùng tiểu kỹ, cũng dám múa rìu qua mắt thợ. Hôm nay ta nhất định phải lấy mạng ngươi. Vừa hay lấy ngươi luyện tay.
Cái này, đan điền của Diệp Huyền không phải đã phế rồi sao? Minh Phong lục phẩm lại không có chút sức phản kháng nào, đan điền bị hủy, hắn lại có thể nghĩ cách khác để rèn luyện cơ thể. Người này ngày sau ắt sẽ là mối họa của ta. Ý người là không thể giữ lại. Đàn võ đồng tu gì chứ? Rõ ràng là một tên phế vật, lợi dụng ngoại lực để trông mạnh lên mà thôi. Súc sinh, người dám? Đan Thanh Tân, có gì không dám? Dừng tay. Diệp Huyền, đừng làm tuyệt tình. Ta làm tuyệt tình. Mọi người đều biết, nay đan điển ta đã phế. Hắn lợi dụng ngoại lực để tăng tu vi của mình, dùng cảnh giới cao hơn ta rất nhiều để quyết đấu với ta. Các người không thấy ta chắc chắn phải mất mạng sao? Diệp Huyền, Minh Phong là thiên tài của Đan Tông, tương lai rộng mở. Còn ngươi chỉ là một phế vật không có đan điền. Cho dù ngươi có thể luyện thể, nhưng chẳng bao lâu ngươi sẽ vì thiếu thốn tài nguyên mà dừng bước tại đây. Đừng tưởng ngươi còn có thể thể hiện tư chất thiên tài. Đừng tưởng ngươi còn có thể đoạt lại tất cả những gì mình từng có. Nói nhảm ít thôi, không muốn đánh thì cút. Đừng tưởng ta còn như trước mà thương hoa tích ngọc với ngươi. Vậy hôm nay ta sẽ thắng ngươi trước, rồi đích thân đến cửa từ hôn. Chân kiếm Vũ Lạc Anh Quyết, lục phẩm đỉnh phong. Nàng ta vậy mà tu luyện ra lĩnh vực, xem ra quán quân lần này chắc chắn là nàng ta rồi. Cùng là lục phẩm, sơ kỳ và đỉnh phong khác nhau một trời một vực. Từng là người được trời yêu ái nên rất kiêu ngạo. Đáng tiếc thay, thần kỹ thương chấn thương khung. Không, điều này không thể nào. Ngươi sao có thể dễ dàng phá hủy kiếm vũ của ta như vậy? Trước mặt sức mạnh tuyệt đối thì những thứ khác đều là vô dụng. Ta vẫn là ta. Các ngươi chỉ xứng làm nền cho ta càng thêm rực rỡ, nhưng không thể vượt qua ta. Mộ Dung Chỉ, hôm nay ta sẽ tự hôn đổ rác rưởi như ngươi. Còn chưa công bố kết quả sao? Tốt lắm, tốt lắm. Thiên tài quả nhiên là thiên tài. Ngươi thắng rồi. Giải thưởng là của ngươi. Hôm nay đại hội tỷ võ đến đây là kết thúc, giải tán. Chẳng lẽ người thời nay dừng bước dưới thần cảnh là vì cố chấp bảo thủ? Duy chỉ có phá rồi mới lập, mới có thể phá vỡ trói buộc, đạt đến cảnh giới truyền thuyết kia. Phá rồi mới lập, làm ta hết hồn. Bà cô, linh hồn ta bị trọng thương, ngươi định bồi thường ta thế nào? Ngươi tự mình không cảm nhận được thì đó là vấn đề của ngươi, liên quan gì đến bổn tiểu thư? Ta vừa rồi đang ngộ đạo, ngươi đột nhiên xuất hiện, cảm quan của ta đều mất hết. Đó là do ngươi tự mình không cảnh giác. Sao lại trách ta? Ngươi thật sự là giải thích với phụ nữ chẳng khác nào tự tìm đường mất mạng. Được rồi, bà cô, xin lỗi, ta sai rồi. Không chọc nổi thì ta còn có thể tránh. Đứng lại. Lại làm sao nữa? Ta không có gì. Tóm lại ngươi không được đi. Ta biết rồi. Ngươi biết cái gì? Ngươi muốn làm gì? Ngươi có phải thích ta rồi không? Đáng ghét. Ngươi sao lại mặt dày như vậy? Cảm ơn đã khen. Còn chuyện gì nữa không? Không có gì thì ta đi đây. Diệp Huyền, đứng lại. Ta có vấn đề muốn hỏi ngươi. Bà cô, còn chuyện gì nữa vậy? Cái mà ngươi nói là phá rồi lập là có ý gì? Chỉ vậy thôi? Dĩ nhiên là không. Đây chỉ là một trong số những vấn đề. Nói nhanh lên,
Nếu không ta sẽ nói với ông nội ta, người lưu manh. Đến lúc đó ông nội ta nhất định sẽ... Được, ta nói. Chính là ta vừa mới ngộ ra được thiên địa pháp tắc đại đạo. Sao có thể? Không phải đan điền của ngươi đã bị phế rồi sao? Làm sao có thể cảm nhận được đại đạo giữa trời đất? Đúng vậy. Ta cũng không rõ lắm. Đúng rồi. Ông nội cô đạt đến đỉnh cao cửu phẩm bao lâu rồi? Ông ấy đã từng ngộ ra thiên địa pháp tắc nào chưa? Chẳng lẽ nói phương pháp cảm nhận thiên địa đại đạo pháp tắc chính là tự phế đan điền? Đáp đúng rồi. Cho dù là thật thì trên thế gian này có bao nhiêu người nguyện ý vì cái cảnh giới hư vô đó mà tự phế đan điền? Bắt đầu lại từ đâu, không thử sao biết không được. Cô xem ta, đan điền giờ đã bị phế rồi, nhưng mà sống cũng tốt mà. Ta biết ngươi đang an ủi ta. Cảm ơn. Cái tính khí ngang ngược vô lý đó đâu rồi? Đột nhiên như vậy, ta có chút không quen. Bản thân được hời còn giả vờ, có biết xấu hổ không vậy? Vẫn là như vậy thoải mái hơn. Sao mà đê tiện vậy? Cô chưa từng nghe câu nói này sao? Người tốt sống không thọ, người xấu sống ngàn năm. Vậy ta hỏi ngươi, về chuyện tiên thiên đạo thể của ta, ngươi chẳng có chút tò mò nào sao? Chuyện này biết rồi, chẳng phải chỉ là cùng tu luyện với cô, con đường tu tiên này sẽ bằng phẳng như diều gặp gió. Không ngờ ngươi lại biết chuyện này. Vậy thì đã sao? Thì đã sao? Ngươi đã biết bí mật này rồi. Chẳng lẽ ngươi không có ý nghĩ nào khác với ta sao? Dĩ nhiên là không rồi. Cho dù cô có tạo dáng quyến rũ ta, đứng trước mặt ta, cởi hết quần áo ra, thì ta cũng chẳng có hứng thú với cô. Ta không xinh đẹp bằng Thanh Tuyết sao? Dừng lại. Không phải ý đó. Diệp Huyền, ngươi có biết Hoài Bích Kỳ tội không? Ý cô là ông nội ta bế quan ngộ đạo, chắc phải 1 năm rưỡi mới ra được. Phong hậu kỳ môn này quá quý giá, ta sợ mình không bảo vệ được nó, muốn giao cho ngươi bảo quản. Cô không sợ ta cầm thứ này bỏ chạy sao? Vậy thì bổn tiểu thư nhất định sẽ đuổi bắt ngươi đến cùng. Ngươi nói gì? Hiệu thuốc của chúng ta mấy ngày gần đây đều vắng tanh. Đại trưởng lão, đúng là như vậy. Do đột nhiên xuất hiện một đan tông với đan dược phẩm chất cực cao, độc chiếm toàn bộ thị trường. Không chỉ vậy, đồng thời xuất hiện một vị thiên tài luyện đan sư, chỉ còn một bước nữa là thành đan tiên. Hơn nữa, vị thiếu niên đó mới chỉ khoảng 20 tuổi. Đại tiểu thư, nhị tiểu thư dạo này đang làm gì? Thưa đại trưởng lão, 2 vị tiểu thư dạo gần đây đang ở cổ vật hành giám định bảo vật. Có thu hoạch gì không? Cổ vật hành vốn luôn bảo vệ sự riêng tư của khách hàng, nhưng tiểu nhân nghe được tin rằng 2 người họ ở đó vung tiền như rác. Gia tộc kinh doanh đang bị tổn thất, họ còn có tâm trạng đi chơi đó đây sao? Đi, gọi họ đến đây cho ta. Vâng. Bái kiến nhị vị trưởng lão. Ta cũng đang định tìm các ngươi. Trong mắt các ngươi còn có 2 lão già chúng ta nữa không? Đại trưởng lão lời này là ý gì? Ý gì? Gia tộc kinh doanh đang gặp khó khăn, các ngươi không quan tâm thì cũng thôi đi, còn có tâm trạng đến cổ vật hành phung phí tài sản gia tộc. Nếu không phải nghe hạ nhân bẩm báo, đến bây giờ chúng ta cũng không biết các ngươi ở cổ vật hành vung tiền như rác. Sao nào? Cảm thấy mình đã lớn rồi, làm việc gì cũng không cần bẩm báo bọn ta nữa, phải không? Ông đâu phải là gia chủ, tại sao bọn ta phải bẩm báo với ông? Hơn nữa, số tiền này vốn là ông nội cho phép bọn ta tự do sử dụng, liên quan gì đến các ông? Các ông có tư cách gì mà tỏ thái độ với chị em bọn ta? Vô phép, càng ngày càng không ra thể thống gì cả. Bọn ta là trưởng lão Mặc gia, gia chủ không có ở đây, mọi việc đều do bọn ta quyết định. Ngươi, nhị vị trưởng lão, xin đừng chấp nhặt với Thanh Tuyết, muội ấy còn nhỏ chưa hiểu chuyện. Theo gia pháp, dám nói chuyện với trưởng lão như vậy. Đây là thiên kiếp công pháp, linh mạch cực phẩm. Không chỉ vậy, chúng tôi còn kiếm thêm được 100.000 vạn. Nhị vị trưởng lão, đêm qua 2 chị em bọn ta quá mệt mỏi, không kịp báo cáo, mong nhị vị trưởng lão lượng thứ. 2 lão già bọn ta chẳng phải là lo lắng cho sự phát triển của Mặc gia thôi. Đứa nhỏ Thanh Tuyết này
Từ nhỏ đã thẳng tính. Bọn ta đương nhiên sẽ không trách phạt. Hai chị em, quả không hổ là con cưng của trời của Mạc gia chúng ta. Có những tài nguyên này, nhất định có thể giải quyết nguy cơ của gia tộc. Không chỉ vậy, Mạc gia chúng ta còn có thể tiến thêm một bước nữa. Tin vui. Đại trưởng lão, Lan Đình Thư viện gửi thư đến. Mạc Thanh Ti đã được thư viện nhận làm đệ tử nội viện rồi. Lan Đình Thư viện lại còn là đệ tử nội viện, có thể vào ngoại viện đã là xuất sắc rồi. Vào được nội viện này, nhất định là bá chủ một phương. Đây chính là sự tồn tại của các thế gia đỉnh cấp, vượt trên cả Vân Khê Đại Lục. Thật là trời giúp ta. Mạc gia chúng ta nhất định sẽ trở thành thế gia đệ nhất Vân Khê Đại Lục. Lan Đình Thư viện, một khi nhập học, e là rất lâu không thể quay về. Thanh Ti, còn nhất định phải thể hiện tốt trong học viện. Nhất định phải vì Mạc gia chúng ta mang lại càng nhiều lợi ích hơn. Thư của Lan Đình Thư viện tới. Ngài được học viện nhận làm đệ tử nội viện. Còn một việc nữa, nói người ngài muốn tìm đã tìm được rồi. Biết rồi. Diệp Huyền, lần này ta nhất định sẽ khiến ngươi biến mất khỏi thế gian này. Bát Hoang Quyết vận hành 99 lần, kích hoạt phần thưởng vũ khí Thương Linh. Vậy chẳng phải ta có thể tu luyện cả thương thể rồi sao? Lão bằng hữu, những năm qua ngươi vất vả rồi. Từ hôm nay trở đi, ngươi đồng hành cùng ta. Thương còn, ta còn. Phá vỡ pháp tắc, duy ngã độc tôn. Tên hay đấy. Thần binh giáng thế. Trưởng lão, vừa rồi ngài có cảm ứng được gì không? Đây là khí tức của thần binh. Dốc toàn lực đi tìm cho ta. Bất kể giá nào, cũng phải có được nó. Giờ đây, ta sở hữu thần khí đứng đầu trăm binh, cũng như củ khoai lang nóng phỏng tay. 3 đại gia tộc toàn Vân Khê Đại Lục. Ta đắc tội 2 nhà, e là sớm mất mạng, sớm siêu sinh. Ta nhất định phải tìm một chỗ dựa. Diệp Huyền, rất tiếc, tư cách nhập học của ngươi đã bị hủy bỏ. Ta hiểu. Nhưng trưởng lão, thực ra bây giờ ta, Diệp Huyền, trước khi bị phế, ngươi quả thật rất có tiền đồ. Không ngoa khi nói, toàn bộ Vân Khê Đại Lục đều không ai sánh bằng ngươi. Nhưng đó đều là quá khứ. Ngươi bây giờ, ngay cả ngoại viện của Lan Đình Thư viện cũng không có tư cách. Diệp Huyền, thư viện này không giống bên ngoài. Nơi đây có quy tắc riêng. Tất cả mọi người đều phải làm theo quy tắc hành sự. Nếu vi phạm, cho dù là viện trưởng cũng sẽ bị chế tài. Người nhất định phải ghi nhớ kỹ, yên tâm đi. Tối qua ta đã khắc ghi viện quy trong lòng, tuyệt đối không làm chuyện trái với viện quy. Hoành trưởng lão, Diệp Huyền, ngươi đến làm gì? Ta đến làm thủ tục nhập học. Lúc trước là ta nói không đủ rõ ràng. Ngươi đã bị hủy bỏ tư cách nhập học rồi. Mau chóng rời đi. Ta hiện là học trò của Nam Kiều đạo sư. Vớ vẩn. Nam Kiều đạo sư chính là một trong 3 vị đạo sư của thư viện. Còn lằng nhằng nữa thì đừng trách ta không khách khí với ngươi.
Hoành trưởng lão, ta kính trọng ngài là bậc trưởng bối, cho nên đối với ngài lễ phép cung kính. Ta nói, ta là học trò của Nam Kiều đạo sư, ngài không điều tra rõ ràng, đã vội vàng kết luận, nói năng bừa bãi, e là có chút quá mức cẩu thả rồi. Hơn nữa, cho dù ta không phải, chẳng lẽ ta cũng không thể tham gia kỳ thi nhập học hôm nay sao? Được thôi, ngươi nói ngươi là học trò của Nam Kiều đạo sư, có tín vật của nàng ta không? Nam Kiều đạo sư chưa từng đưa ta tín vật gì. Tiểu tử, ngươi coi thư viện ta là cái gì? Ở đây nói năng hàm hồ. Có tin, bây giờ ta bắt ngươi giao cho thư viện xử lý không? Ta đã nói rồi, Nam Kiều đạo sư chưa từng đưa ta tín vật gì. Ta có phải hay không? Các ngươi hỏi một câu là biết ngay, vô lễ. Ngươi xem sư phụ Nam Kiều là cái gì? Nếu ai ai cũng như ngươi, đều nói là học trò của nàng, chẳng lẽ chúng ta đều phải từng người đi hỏi sao? Ta thấy ngươi hoàn toàn là lười biếng gian xảo. Ta thấy ngươi chính là cố ý lừa ta, lấy tín vật gì đó làm lý do. Lão già, Diệp Huyền, đừng manh động. Quả thực có tín vật. Vậy ta có thể là hôm qua quá vội vàng, sư phụ quên đưa cho ngươi rồi. Cái này không phải lừa người sao? Tiểu tử ngươi cũng không xem Lan Đình thư viện là nơi nào, dám ở đây giở trò bịp bợm. Người đâu? Bắt hắn lại cho ta. Khoan đã. Hoành trưởng lão, xin lỗi, ta sơ suất rồi. Được, xem thái độ nhận lỗi của tiểu tử ngươi, tích cực thành thật, tạm tha cho ngươi, còn không mau chóng rời đi. Hoành trưởng lão, nếu ta không có tín vật, nhưng cũng có tư cách tham gia khảo thí chứ? Tiểu tử ngươi thật là mặt dày vô sỉ, phế vật không có đan điền, cũng vọng tưởng bay lên trời. Được, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Kẻo người ngoài nói thư viện ta, xem người mà phân biệt đối xử. Người cầm lấy, vận chuyển công pháp của ngươi là thiên tài hay kẻ tầm thường, ta nhìn là biết ngay. Bây giờ ngươi hết hy vọng rồi chứ? Quạ đen cũng muốn biến thành phượng hoàng, còn không mau chóng rời đi, đừng cản trở những thí sinh khác khảo thí. Hoành trưởng lão, Thanh Ti tiểu thư, có việc gì vậy? Trưởng lão, xin hỏi ngài viên trắc linh ngọc này là đặc biệt chuẩn bị cho linh tu sao? Thanh Ti tiểu thư, cô hỏi câu này hơi thừa rồi đấy. Ta không phải chuẩn bị cho linh tu, chẳng lẽ là chuẩn bị cho phế nhân như Diệp Huyền sao? Trưởng lão, ta khuyên ngươi nói chuyện đừng quá cay nghiệt, kẻo đến lúc tự vả vào mặt mình thì không hay đâu. Thanh Ti tiểu thư, tuy cô là đệ tử của Nam Kiều sư phụ, nhưng ta cũng là trưởng lão của thư viện, vẫn có thể thay thư viện trừng phạt ngươi. Ta khuyên ngươi tốt nhất nên tôn trọng ta một chút. Hoành trưởng lão tự mình không có kiến thức, lấy trắc linh ngọc ra khảo thí thể tu, ngươi thật không biết xấu hổ. Thể tu, Thanh Ti tiểu thư, ngươi mới vừa vào viện, ta khuyên ngươi đừng xen vào việc của người khác. Vào ngày đầu tiên đã nói năng bừa bãi, đối với sự phát triển tiếp theo của ngươi không có lợi ích gì. Không biết điều, hôm nay nếu ngươi mang tiếng xấu, sau này tài nguyên tu luyện e rằng chỉ có thể dựa vào đàn ông bố thí mà có được. Sao vậy? Thanh Ti tiểu thư vào viện không phải để tu luyện, là muốn chọn một tấm chồng giàu sang sao? Hoành trưởng lão, ta đã nói rồi, ta là thể tu, ngươi là thể tu. Ngươi có biết thể tu là loại tồn tại như thế nào không? Đừng nói Vân Khê đại lục, mà cả vạn pháp vũ trụ này, thể tu giả cũng hiếm hoi vô cùng. Hoành trưởng lão, ta thật sự là thể tu. Từ khi ta bị phế bỏ, ta bắt đầu tu luyện thể thuật. Bây giờ thân thể ta mạnh mẽ vô đối,
có thể đỡ được một quyền của ngài mà vẫn bình an vô sự. Nếu không tin, Hoành trưởng lão, hãy lại đây thử xem. Diệp Huyền, ngươi điên rồi. Ngươi cứ ngoan ngoãn ở yên đó, đừng tự tiện hành động. Tiểu tử, ta thấy ngươi muốn ra oai, muốn đến điên rồi phải không? Lão Phu tuy chưa từng gặp thể tu, nhưng dù sao lão Phu cũng hiểu biết sâu rộng. Thể tu quả thật mạnh hơn linh tu, cùng cấp bậc. Nhưng ngươi nói muốn đỡ một quyền của lão Phu, quả là nằm mơ giữa ban ngày. Có phải nằm mơ giữa ban ngày hay không? Thử một lần sẽ biết. Được, lão Phu sẽ không bị lớn hiếp nhỏ. Ta sẽ tự hạ cảnh giới xuống ngũ phẩm, thử xem thực lực của ngươi thế nào. Nếu ngươi thật sự là thể tu, thư viện ta tất nhiên sẽ tiếp nhận ngươi. Chán sống rồi. Diệp Huyền, thể tu cái khỉ gì? Lão Phu chỉ dùng 2 phần lực đạo đã đánh người thành ra thế này, thật mất mặt. Cầm lấy mà chữa bệnh. Ngươi dám phế đan điền của ta? Diệp Huyền, ngươi gây họa lớn rồi. Sư phụ, ngươi còn biết ta là sư phụ ngươi sao? Thanh Ti, con vào thư viện trước đi. Vâng. Phòng vệ chính đáng. Đúng, là hắn làm. Sư phụ, người xem, ta gãy mấy cái xương sườn, nội tạng đều bị thương rồi. Bớt giờ trò đi. Không quá 3 ngày, ta nhất định sẽ thăng lên bát phẩm. Đến lúc đó, cùng cấp bậc thì không có đối thủ, vượt 1 cấp ta sẽ nghiền nát, có đủ sức chiến đấu. Rốt cuộc là có ý gì? Có gì thì cứ nói thẳng. Trong 10 năm đại hội, ta không có đối thủ. Bọn họ tùy ý, dám ở Lan Đình thư viện ra tay đánh người, chán sống rồi. Cút cho bà. Nam Kiều lão sư, hắn ra tay đánh trọng thương trưởng lão thư viện, đây chính là tội tử. Ngươi chắc chắn muốn bao che hắn sao? Ai nói ta muốn bao che hắn? Chẳng lẽ chỉ cho phép người khác ra tay làm đệ tử ta bị thương, không cho phép đệ tử ta tự vệ chính đáng sao? Cái này gọi là tự vệ chính đáng. Hắn ta suýt nữa thì đánh mất mạng người rồi. Đúng vậy. Nam Kiều lão sư, cô có thấy sự việc xảy ra không? Tất nhiên là không. Nếu đã như vậy, vậy xin Nam Kiều lão sư lui sang một bên. Ta muốn đưa hắn đến chấp pháp đường, nghe theo sự phân xử. Từ từ, người tự nói đi. Hai vị đại ca, vừa rồi hai vị cũng ở hiện trường. Ta hỏi các vị, có phải Hoành trưởng lão ra tay trước không? Quả thật là vậy. Chỉ có điều, người xem, rõ ràng là hắn ra tay trước. Không phải, ngươi. Phản khách thành chủ, mặt dày mày dạn, kích hoạt thành tựu, thần xác này không cần cũng được. Thưởng thiên giai công pháp, hồn lìa khỏi xác, hồn phách bất diệt, chính là bất tử. Nghe ngươi chào phúng, đúng là chí mạng thật. Ta có chỗ nào mặt dày chứ? Ta đưa đệ tử của ta đi trước, chỗ này các ngươi xử lý đi. Tiểu Nam, sư phụ thật sự đã làm hư ngươi rồi. Viện trưởng đại nhân, viện trưởng đại nhân. Diệp Huyền, sư phụ đây e là không bảo vệ được ngươi rồi. Không sao, ta tự có cách. Lão sư, ta tự làm tự chịu. Để ta nói với viện trưởng đại nhân. Tiểu tử được lắm, khá ngay thẳng. Viện trưởng, có thể dành chút thời gian để trò chuyện không? Đây là cực phẩm linh căn. Tiểu tử ngươi, đây là muốn hối lộ ta sao? Vốn tưởng ngươi là một chính nhân quân tử. Nhưng tiểu tử ngươi, viện trưởng,
Ta có thể dẫn dắt học viện tham gia đại hội 10 năm, đảm bảo đoạt quán quân. Tiểu tử, ngươi có biết tham gia đại hội 10 năm đều là những thiên tài đỉnh cấp của các thế giới trong vạn pháp vũ trụ. Trước đây thư viện chúng ta cũng đều là những sự tồn tại để lót đường. Cuộc thi lần này, ngươi dựa vào cái gì? Ta sắp đột phá Thái Huyền cảnh. Lần đầu tiên thấy trước mặt ta mà vẫn có thể tự tin như vậy. Cũng được, lão phu sẽ thành toàn cho ngươi lần này. Không yêu cầu ngươi đoạt quán quân, chỉ cần ngươi có mặt trong 10 người đứng đầu. Chuyện hôm nay sẽ coi như ngươi lập công chuộc tội. Được đấy. Đại trượng phu một lời đã nói ra, 4 ngựa khó đuổi. Viện trưởng, hôm nay quả thật là Hoành trưởng lão ra tay trước. Hơn nữa còn sỉ nhục vị hôn thê của ta. Đệ tử quả thật là tự vệ chính đáng. Thì ra là vậy. Chuyện hôm nay quả thực là Diệp Huyền tự vệ chính đáng. Ngươi đưa Hoành trưởng lão xuống trị thương đi. Vâng. Vậy là xong rồi sao? Quyết định của vi sư khi nào đến lượt ngươi chất vấn? Còn không mau cút với đệ tử của ngươi đi. Vâng, lão sư. Bẩm thiếu chủ, Hoành trưởng lão không thể ngăn được Diệp Huyền, để hắn tiến vào thư viện. Kế hoạch của chúng ta sau này chẳng phải khó mà thực hiện được sao? Cũng tốt. Đã đến thì cứ an tâm, để hắn vào thư viện liền có sự che chở của học viện. Vậy thì sau này chúng ta muốn triệt để trừ khử hắn chẳng phải càng khó khăn hơn sao? Giúp ta lan truyền tin tức ra ngoài. Cứ nói Diệp Huyền cùng Mạc Thanh Ti sống chung một phủ đệ, tin đồn chắc chắn sẽ càng lan rộng. Đến lúc đó sẽ biến thành Diệp Huyền và Mạc Thanh Ti sống chung. Ta đoán có một tên ngốc nhất định sẽ đi tìm Diệp Huyền gây sự. Quả là mượn đao lấy mạng người. Thiếu chủ anh minh. Lão sư, chẳng lẽ người áp dụng quy tắc ngầm với ta sao? Mơ đẹp đấy. Tự bôi thuốc đi. Thì ra là lão sư đưa thuốc cho ta. Ta còn tưởng người muốn song tu với ta chứ. Cái gì? Nghĩ gì vậy? Ta là lão sư của ngươi. Đẹp không? Đẹp. Tiểu tử, phải nói là ngươi rất có sức hút với nữ nhân. Đợi đến khi thân phận thương thể đồng tu của ngươi bị bại lộ, e là sẽ có vô số nữ tử bị ngươi mê hoặc đến thần hồn điên đảo. Ta không hứng thú với những thứ đó, bởi vì ta có vị hôn thê Diệp Huyền. Lần này ta đến còn có một chuyện muốn nói cho ngươi biết. Mấy ngày kế tiếp ngươi có thể sẽ gặp rắc rối. Có phải có người cố ý nhắm vào ta không? Ngươi biết sao? Khí tức của người này rất quen thuộc, rất giỏi che giấu bản thân. Tuy ta không cảm nhận được hắn rốt cuộc là ai, nhưng Hoành trưởng lão chắc chắn là bị hắn lợi dụng. Ngươi cũng khá thông minh. Nhưng mà ta nghe có lời đồn nói ngươi và Thanh Ti sống chung rồi. Ngươi phải biết, với thể chất và thiên phú của Thanh Ti, ngươi đã ở trong tâm bão rồi. Ngươi, Diệp Huyền, cút ra đây cho lão tử. Diệp Huyền, người này thiên phú cực cao, còn là Thái Huyền cảnh sơ kỳ. Những linh tu kia đều không phải đối thủ của hắn. Hay là tránh mặt hắn trước đi, đợi ngươi đột phá rồi hãy đối đầu trực diện với hắn. Hôm nay nếu ta không ra tay, mọi người đều sẽ nghĩ ta dễ bị bắt nạt. Sẽ có người không ngừng đến quấy rầy ta. Ta mặc kệ hắn là ai, xử hắn, đánh một quyền cho ra trò, tránh được trăm quyền tới. Thằng nhóc này thảo nào có thể hấp dẫn được Thanh Ti. Viện trưởng, tâm tính tên này không tồi, thiên phú cũng không tồi, là đại tài. Chỉ là hay thích ra vẻ khuôn vặt thôi. Linh mạch cực phẩm. Viện trưởng đây là cho ta sao? Làm ta ngại quá đi mất. Lão tử là để ngươi xem. Đây là thằng nhóc đó hối lộ ta. Cái gì? Hối lộ?
Thằng nhóc này cũng khá lắm tiền. Như đó tiền mà không hiếu kính sư phụ, lại đi hiếu kính sư gia. Thằng nhãi này cũng láu cá thật. Xem lão nương dạy dỗ nó thế nào. Đây là trọng điểm sao? Ngươi đừng có giả ngu với ta. Ý ta là bảo ngươi dạy dỗ nó nhiều hơn, dẫn nó đi theo chính đạo. Một mầm non tốt, đừng có lãng phí. Vâng, sư phụ. Tuổi trẻ bồng bột, tự tin là tốt. Tự tin mù quáng, vậy thì có vấn đề rồi. Hy vọng lần này nó có thể nhớ lâu hơn một chút. Viện trưởng, thiên phú của Diệp Huyền không chỉ có vậy. Viện trưởng, đến lúc đó tự mình xem là được. Diệp Huyền, còn không mau ra đây nộp mạng. Là ai vô lễ như vậy? Sụ bậy như chó. Ngươi chính là Diệp Huyền. Chính là ta. Người này chính là Diệp Huyền mới đến sao? Phải. Vừa nhập học đã đắc tội trưởng lão. Những ngày sau này e là không dễ sống rồi. Còn sau này cái gì nữa? Nghe nói Diệp Huyền này và Mạc Thanh Ti lén lút cưới chạy bầu. Tức là ngươi và Thanh Ti sống chung. Xem ra ngươi ngầm thừa nhận rồi. Ta muốn ký cam kết sinh tử với ngươi. Là đàn ông thì ký đi. Là sinh tử trạng đấy. Sinh tử trạng. Dừng tay. Ngươi thật liều mạng. Không thì sao? Được. Ta phục. Ngươi công phu không tệ, chỉ là không dùng não, thường xuyên bị người ta lợi dụng. Ngươi tưởng ngươi là lã bố sao? Diệp Huyền. Diệp Huyền. Thật là một màn kịch hay. Là ngươi đã giở trò. Là ngươi hại mất mạng Diệp Huyền. Đừng có vu oan giá họa. Nam Kiều đạo sư, sự ra đi của Diệp Huyền là do Gia Cát Tần Thương lấy mạng, sao lại đổ lên đầu ta được? Vậy ngươi là ai? Tại sao ngươi lại xuất hiện ở đây? Hàn viện trưởng, tại hạ là một đan tiên. Minh Phong, ta đã nghe nói về ngươi. Là người mới tới của học viện, có thể nói là tiền đồ vô lượng. Nhưng lần này đến đây không chỉ là để khoe khoang thân phận của ngươi chứ. Quả nhiên là viện trưởng, thật anh minh. Ta đeo mặt nạ mà ngài vẫn nhận ra. Hàn viện trưởng, giờ Diệp Huyền đã mất. Ta muốn mang cái xác độ kiếp cảnh đỉnh phong này luyện chế thành con rối, cũng coi như là khai sáng tiền lệ trên mảnh đất Vân Khê đại lục này. Nhưng nếu không luyện chế, chẳng phải là lãng phí sao? Người cốt cho lão nương. Người trước là xúi giục Hoành trưởng lão nhắm vào Diệp Huyền, bây giờ ngươi vẫn còn muốn luyện hắn thành con rối. Lão nương muốn lột da ngươi. Nam Kiều đạo sư, nói chuyện phải có trách nhiệm đấy. Ngươi, Nam Kiều, Hàn Duệ, nếu hôm nay ngươi đáp ứng hắn, lão nương sẽ liều mạng với ngươi. Dù sao ta cũng là sư phụ của ngươi, chẳng lẽ không thể nể mặt ta một chút nào sao? Luyện chế con rối tổn hại thiên hoa, việc này tuyệt đối không thể. Ngươi vẫn nên đi đi. Vậy cũng được. Nhưng mà Hàn viện trưởng, tại hạ còn có một việc. Việc gì? Nam Kiều đạo sư trước đây vẫn luôn vì Diệp Huyền bảo hộ Thần Vũ Tông, nhưng giờ Diệp Huyền đã mất, các ngươi không cần thiết vì một thi thể tiếp tục bảo hộ Thần Vũ Tông nữa chứ. Ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Ta chỉ muốn cùng hắn giải quyết một chút ân oán cá nhân.
Hàn viện trưởng, trong vạn pháp vũ trụ này, một đan tiên sống sờ sờ so với một thi thể lạnh lẽo, cái nào có ích hơn cho học viện? Ta nghĩ không cần phải nói cũng biết. Nhưng ta không đồng ý. Tiểu Nam, sư phụ, vừa rồi Diệp Huyền rõ ràng đã thắng. Gia Cát Tần Thương cũng đã nhận thua. Là Gia Cát Tần Thương đột nhiên rút cạn tất cả linh lực đến tập kích Diệp Huyền. Mất mạng là đáng đời. Đáng. Còn nói không phải ngươi giở trò. Nam Kiều đạo sư, nói chuyện phải có chứng cứ. Ngươi. Được rồi, sư phụ. Diệp Huyền chính là nghe lời ngươi mà nương tay, nên mới bị kẻ ác tập kích. Hôm nay, người nhất định phải cho ta một câu trả lời. Nam Kiều đạo sư, đây vốn là một thế giới kẻ mạnh ăn thịt kẻ yếu. Muốn trách thì chỉ có thể trách bản thân hắn không đủ quả quyết. Còn nói ngươi không giở trò. Giở trò? Ta chẳng qua chỉ là kích phát một chút tiềm lực của Gia Cát Tần Thương. Ai biết Diệp Huyền lại không chịu nổi một cú như vậy. Muốn trách chỉ có thể trách thực lực của hắn không đủ mạnh. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại. Nam Kiều đạo sư, người thật sự muốn vì một thi thể lạnh lẽo mà không mang đến lợi ích của học viện sao? Được rồi, việc này đến đây là kết thúc. Nam Kiều, người hãy chăm sóc Diệp Huyền cho tốt. Ghi tên Diệp Huyền vào danh nhân đường. Lão sư, không chỉ như vậy, chuyện của Na Lan Quốc sau này ngươi đừng tham gia nữa. Hãy chuẩn bị thật tốt cho đại hội 10 năm. Lão sư, Diệp Huyền. Lão sư, là ai? Thanh Ti, hiện tại ngươi vẫn chưa phải đối thủ của hắn. Nói cho ta biết, là ai? Truyền lệnh xuống, đưa tất cả mọi người trong Thần Vũ Tông xử trảm thị chúng. Vâng. Ta sẽ báo thù cho ngươi. Thanh Ti cô nương, cô nên nghe lời Nam Kiều sư phụ đi. Thì ra là ngươi. Ký vào giấy sinh tử đi. Tại sao ta phải ký? Những tên đàn ông các ngươi chẳng phải đều muốn linh thể của ta sao? Ký đi, nếu ta thua, ngươi cứ lấy. Nếu ngươi đã nôn nóng như vậy, ta sẽ thành toàn cho ngươi. Thanh Ti cô nương, hiện tại cô vẫn chưa phải đối thủ của ta. Chỉ cần bây giờ cô theo ta, là một đôi thần tiên đồng hành cùng nhau, thế nào? Không biết điều. Mặc Thanh Ti, ta hỏi ngươi lần cuối, chỉ cần ngươi đồng ý làm đạo lữ với ta, ta sẽ tha mạng cho ngươi. Nói nhảm nhiều quá. Nếu đã vậy, ta sẽ lấy mạng ngươi ngay bây giờ. Chúng ta không phải sắp sinh con sao? Nàng định đi đâu? Diệp Huyền, nói sau đi. Sao có thể như vậy? Cải tử hoàn sinh, thần khí. Xem ra chẳng tốn chút công sức nào. Diệp Huyền, hôm nay ta sẽ khiến ngươi mất đi người phụ nữ ngươi yêu thương nhất. Ngươi cũng sẽ tan biến theo. Thần khí này ta sẽ thay ngươi bảo quản. Phong hậu kỳ môn, nộp mạng đi.
Đợi phu quân trở về, chúng ta cùng sinh con, được sao? Sư phụ, phiền người chăm sóc Thanh Ti. Được, ta còn có việc phải xử lý. Mạnh Vãn Thu, bổn vương đã cảnh cáo ngươi, đừng vì một tên phế vật mà đối đầu với bổn vương. Ngươi không nghe lời khuyên. Cẩu hoàng đế, lúc trước rõ ràng là các ngươi không tuân theo quy tắc. Diệp Huyền thắng trận tỷ thí, những phần thưởng đó vốn nên thuộc về hắn. Bị ổi vô sỉ, còn muốn ta đồng lõa với ngươi, nằm mơ giữa ban ngày. Vô lễ, lẻo mép, dám vu khống quân vương. Có quyền có thể định ra quy tắc, có tiền có thể thay đổi quy tắc. Ngươi không có quyền không có tiền. Quy tắc chính là được tạo ra dành riêng cho ngươi. Na Lan quốc là địa bàn của bổn vương. Quy tắc của ta chính là quy tắc. Các ngươi dựa vào cái gì mà phản kháng ta? Với cái tầm nhìn của ngươi, Na Lan quốc chẳng bao lâu nữa sẽ diệt vong. Ngươi cũng chẳng làm hoàng đế được mấy năm đâu. Vớ vẩn. Nói cho ngươi biết, Diệp Huyền hắn vẫn còn sống. Nhưng mà ngươi nói cái gì? Bản vương nói Diệp Huyền vẫn còn sống. Chỉ là việc đầu tiên hắn làm sau khi tỉnh lại là cuốn gói bỏ chạy rồi. Không thể nào, hắn không phải loại người đó. Ngươi đúng là đồ ngu ngốc. Để ta nói cho ngươi biết, Diệp Huyền trước là đến mặc ra làm chó giữ cửa, sau đó lại dùng lời ngon tiếng ngọt lừa gạt đại tiểu thư mặc ra. Rồi sau đó hắn dựa vào quan hệ của mặc gia vào được Lan Đình thư viện. Nói như thế này cho ngươi hiểu, vào được thư viện này rồi, sau khi ra khỏi thư viện sẽ trở thành bá chủ một phương. Đó mới là người thông minh. Ngươi nói không phải sự thật. Ngươi đúng là không thấy quan tài không rơi lệ. Ngươi nhìn rõ rồi chứ? Bây giờ Diệp Huyền đã là cường giả lục phẩm đỉnh phong. Tại sao không quay về Na Lan quốc để giúp ngươi? Bởi vì hắn đang bám víu quyền quý bên ngoài. Những lời tiếp theo ta không cần phải nói nhiều nữa. Lũ ngu xuẩn các ngươi, hắn đang hưởng phúc bên ngoài, còn các ngươi lại ở đây cứ nghĩ đến chuyện bất bình vì người ta. Đều nói phản diện mất mạng vì lắm lời. Ta không nói nữa. Ta lấy mạng ngươi. Súc sinh, ngươi vẫn còn sống sao? Diệp Huyền, lão già, ngươi vẫn còn sống thì cha ngươi sao mất mạng được? Hôm nay chính là ngày mất mạng của ngươi. Ma tổ, ngươi vẫn còn sống. Sơ suất rồi. Xin lỗi.